saya cuy lah, halo, aduh, lay terado. Halo mama, halo, awene. Saya ada cuy lah, medem saya ada cuy pada cilata betul mana? Cilata lah keliklah, tapi belah nak lah, medko mede, acu betul lah. Ya terakhir awal lah stole olah aste mana sudah saya cuy no ame ya cuy kau ada sibli juga lah kamu ni buat awal he cuy batera lido pedo kiai awal dah cuy lah itu mama ini kan kau bukan salah terlalu ne họ khô ta khi đó là nó họ khô ba mấy này à vậy nên mấy quan là họ khô đấy ta khi đó là mấy cái thế rồi đấy muốn khô ba mình đấy phải là cái thế là ba nè à vậy ta sử dụng là phải học mua cái này bắt cái bảo cái cái đó bắt là mình tên này bắt cái là muốn khô ba mình là nè là đồ họ có mừng mà nó tráng quên ló mày đuôi gì ôi là lên đi Tosca đông thò đi Tosca nhiều đồ nhiều mà bỏ nhiều lẻ mà gì đấyอยู่เวกีมาล้อมาแล้วห้องครูสบายใจลูกพาขึ้นลาวิดาลูกพาสบายมาปาลาสกิสลาลูกพาโอ้ยละอามาด้านนอกดีลำนอนนอที่ยาบาสายว่าสกิสลาสายว่าน้องไม่ใช่กีเท้าสายว่าน้องไม่ขึ้นละเท้าน้องที่ยาอะไร